Bài học biết ơn. Lời tựa. Các bạn thân mến, biết ơn và đền ơn là một truyền thống tốt đẹp có từ lâu đời của dân tộc Việt Nam. Từ ngàn xưa, ông cha ta đã đúc kết giá trị cao đẹp ấy qua những câu ca dao tục ngữ: ăn quả nhớ kẻ trồng cây, uống nước nhớ nguồn, không thầy đố mày làm nên. Sự biết ơn và đền ơn được thiết lập trong tất cả mối quan hệ từ gia đình đến xã hội, cha mẹ và con cái, thầy và trò, cá nhân và đoàn thể. Trên tinh thần tri ân và báo ân, quyển sách Bài học biết ơn ra đời là một sự tiếp nối nét đẹp văn hóa của dân tộc. Như tiếng chuông cảnh tỉnh, từng vần thơ đơn giản, nhẹ nhàng trong quyển sách giống như lời nhắn nhủ, tâm tình mà tác giả dành tặng cho các em nhỏ, các bạn trẻ, thậm chí cho những ai dù đã lớn nhưng tâm hồn vẫn còn non dại, cần phải được tưới tẩm, vun bồi. Khi xã hội ngày càng phát triển, người ta dường như chú trọng nhiều hơn về vật chất so với những bài học đạo đức. Có những điều rất nhỏ hay cách đối nhân xử thế rất đỗi bình thường, nhưng đi hết cuộc đời mà người ta vẫn chưa làm được. Hy vọng quyển sách Bài học biết ơn sẽ giúp ta ôn lại đạo lý căn bản nhất trong cách đối nhân xử thế giữa người với người. Nếu ai có thể thuộc lòng và vận dụng những câu nói này vào cuộc sống, dù người ấy chưa được thành công nhưng chắc chắn sẽ được thành nhân. Còn có trên đời này, công cha dày hơn đất, tình mẹ rộng biển khơi, suốt đời con ghi nhớ. Ơn thầy cô dạy học, chẳng quản công khó nhọc, chăm sóc mầm nhân tài, truyền tri thức cho con. Ơn tổ quốc nước non, người lãnh đạo giang sơn, các chiến sĩ biên cương luôn bảo vệ quê nhà. Xin nhớ ơn tất cả đã cung cấp cho con đầy đủ các vật dụng nuôi sống cơ thể này. Cơm con dùng hằng ngày nhờ nông dân cấy cày, thân nắng mưa cực nhọc mới có hạt thóc vàng. Chiếc áo con đang mang do công thợ cắt may, người trồng cây bông vải, người khéo dệt đêm ngày. Ly nước này con uống từ lòng đất lấy lên, chế biến thành tinh khiết biết bao nhiêu công sức. Đời con thật hạnh phúc, từ lúc sinh đến nay cho đến ngày khôn lớn, thọ ơn biết bao người. Nguyện là con hiếu thảo, vâng lời cha mẹ bảo, trên tôn kính ông bà, dưới hòa thuận anh em. Nguyện vâng lời cô thầy, hằng ngày siêng đến trường, thường học hành chăm chỉ, lời thầy dạy khắc ghi. Sống hành trì pháp luật, yêu đất nước quê hương, luôn bảo vệ môi trường sạch đẹp và xanh tươi. Với những người thân quen, đối xử nhau lịch sự, giữ lễ phép khiêm nhường, nói lời đầy yêu thương. Tránh xa người bạn ác, không cờ bạc rượu chè, không xì ke thuốc lá, không nghịch phá đánh nhau. Không tụ tập đua xe, không nói tục chửi thề, không mê game bỏ học,
không sát sinh hại vật. Không lấy cắp của người, không đua đòi chúng bạn, chạy theo các thời mốt, thiêu đốt hết bạc tiền. Không đảo điên dối trá, sống chân thật hiền hòa, kính già thương yêu trẻ, giúp đỡ kẻ cô đơn. Không phân biệt giàu nghèo, thấp cao hay đẹp xấu, da đen hay da màu, đối xử nhau bình đẳng. Con nguyện giữ đức hạnh, nói cười luôn chân chánh, không phóng túng lả lơi, chọc ghẹo người khác phái. Thân người thật quý báu, nguyện bảo vệ giữ gìn, sống cao đẹp văn minh, lợi mình và lợi người. Luôn trau dồi đạo đức, tiếp thu nguồn tri thức, ngày nay siêng học tập, ngày mai giúp cho đời. Xin cầu chúc mọi người sống vui tươi hòa hợp, nhà nhà đều hạnh phúc, ấm no và sung túc. Xin cầu chúc nước nhà gió hòa và mưa thuận, đất nước được thái bình, càng ngày càng hưng thịnh.